lái luôn. Con thuyền từ điểm A muốn đi về điểm B mà không có người chèo lái. May mắn nước thuận dòng, con thuyền này có khả năng về đích, đúng không ạ? Cũng có thể là sẽ va vô chỗ này chỗ kia, nhưng mà nước thuận dòng thì vẫn có thể về đích. Nhưng Thank nếu you không có to người chèo lái mà our còn ngược dòng teachers. nữa thì Thank sao? you to the knowledge and Không thank có you động to all cơ, the không có friends. người lèo lái mà ngược dòng nữa thì mãi mãi không thể về đến đích. Đúng không ạ? Và Hello. đây là những cái tri thức liên quan tới thế giới quan này cả nhà. Cái này ai cũng biết hết. Hello, Trẻ em 5-6 tuổi cũng biết. Đúng không ạ? Nhưng mà nếu chúng ta ứng dụng vào nhân sinh, tức là ứng dụng vào cuộc đời của con người á, nếu như cuộc đời của con người như con thuyền, so mà if a human life chúng ta đi is thuận được dòng nước, chúng ta đi thuận like được dòng nước, thì có nghĩa boat, là and if chúng ta we đã thuận được những cái quy luật và nguyên lý. go downstream, that means we are following all the rules and principle. We follow rules and principle. That means we are going downstream. If we against the laws and principles, which means we go upstream, that will make our life very difficult. So when the boat going aligned with the stream, it's very easy for the boat to get to where it gets to. So that is the information about world view. If we looking at human life view, then how can we have the desirable outcome, desirable life? The only way is for us to follow the laws and principles, then we will have the desirable outcome in life. But most of us, we don't know all the law and principle to live by. So here we agree with each other an awareness that if a human life is similar like a boat and we follow the law and principle, then we will simply have the desirable outcomes in life. If a human life be compared to a boat and we follow the law and principle, then similar to the then we will simply have a desirable outcome in life. So we all agree with each other on this. Cả nhà cũng có thể vẽ cái con thuyền này vào ha. Nếu như cuộc đời của con người so if the human life is similar to a boat and we follow all the laws and principles, then our life will simply have a desirable outcomes. Vậy thì nói chung quy lại á cả nhà, nói chung quy lại hết tất cả những gì mà chúng ta cần giao lưu trong cái khóa học này. Tất cả những gì mà chúng ta cần giao lưu trong cái khóa học này nó cũng không nằm ngoài một chữ thôi cả nhà. Toàn bộ lộ trình mà chúng ta học tập trong khóa học thấu hiểu nội tâm, everything that we learned in this session, in this journey, is nothing out of. Is in order for us to transform.
khác ngoài sự chuyển hóa. Có phải nãy chúng ta đầu giờ chúng ta cũng nghe anh chị giao lưu là học xong có nhiều chuyển hóa. So at the beginning, we heard everyone exchange talking to each other that they are changing their life, they transform about the relationships, in their career, in their work. So what we're looking for is the transformation. They know things out of the transformation. But how can we be able to transform? Then I'm going to draw the image of a normal person. At the beginning, this person is quite small. So all of us, most often we have the barriers inside our inner being. A normal person have many surrounded by the constraints, and all the experts have pointed out to us that there's a cognition constraints. The first constraint is that we often looking at we have self-trivialization. Self-trivialization. Or in another word, we're saying that we have the inner, we have awareness. We have the constraints in our awareness. So if we observe the society, we see that there's people in our society, they looking at themselves as mediocre person and they cannot do anything. They limit themselves and unable to do anything. For example, if they've been told that when they grow up they want to become a heart doctor, and then they will say that I'm just a normal person, I can't really do that. Then these are the person who they has limited themselves. So in different classes, there's a lot of participants told me that they feeling themselves they feeling their self-trivialization, feeling that they are the mediocre person and they're unable to put their hand up in order to speak up in front of everyone. And we has been advised to not to say that we are emotionally judged, instead of say that I'm feeling afraid, I'm feeling scared. Instead of saying that, it's better to say that I'm feeling emotionally judged. So that means that we are a profound person, not a mediocre person. And that means we have removed out the first constraint, and this is the constraint that appear in most people. So this first
constraint, this first limitation. Rào cản thứ hai, đâu đó chúng ta cũng thấy nhiều nè, đó là rào cản sợ thất bại. Sợ thất bại. Okay. And the second constraint is the fear of failure. Once again, humans cover themselves, humans put themselves inside of the cocoon, saying that, oh, I cannot do this, I cannot do that, I cannot do anything. Whatever they do, they fear failure, they cannot do anything because the fear of failure. And there's a lot of people in life, they haven't even started doing what they want to yet, and they already fear, okay, and is acting as something to about people. Okay, and why do people fear of failure? Is because of the third constraint, that is the fear of criticism. Okay. Fear of criticism. Ví dụ như chuẩn bị làm cái gì đó, cái bắt đầu sợ thất bại, mà trong lòng là sợ thất bại là bởi vì khi mà làm không thành công, có thể là vợ, có thể là chồng, có thể ba mẹ, we are afraid that when we criticism, judgment, judgment. So when we do something, we are afraid that our loved one telling us that afraid that we're gonna get criticized by our loved one, and again that tied us into this cocoon, and we are unable to get out of this. So the fear of criticism, fear of judgment, okay, afraid that when we go into the Zoom and we speak up out loud, then people will criticize us, will judge us. Okay. Just like me, before, I'm afraid if I make up, people will laugh at me. I don't know why did I have that fear, but I just had it. So since I was a little girl until I grow up, I never dare to make up because I'm afraid that people will laugh at me. And there's a people who wanted to start a new project or start up a company, but they afraid. They feeling the lack of conditions, or the lack of means, lack of resources. Sợ không có tiền để ăn học 4 năm trời ở một thành phố xa lạ, chuẩn bị khởi cái nghiệp, lack of resources, không có vốn, làm cái gì đó thì chuẩn bị thôi là cảm thấy mình không có điều kiện để làm. Nên cuối cùng so there's a people for the whole of their life they're unable to do anything because they feeling of insufficient resources, and meaning whatever they do, they feel like they're not enough resource, enough means to do anything, and that is another constraint, continue to tie people inside of this cocoon. And there's are people, they are not lack of resources, but because there's other people, but they are lack of understanding, lack of knowledge. They lack of knowledge.
Okay. For example, people who want to start up. So when you start up, that is the first time you get into business, and they feel that they lack of knowledge to starting up a company. Mà đã là những cái gì mình chưa làm thì đương nhiên chưa có hiểu biết, nhưng mà làm đi. So obviously, if we haven't done anything, then we don't have full knowledge about it. But without start doing it, we will never be able to have the knowledge of it. And this also acting as another constant tied us inside of our cocoon. And lastly, we lack of the future vision. We don't know where are we going in the future. Lack of future vision. A person who is lack of future vision, they're not brave enough to do anything in life. And these six limitations create the constant, the barrier, the cocoon keeping a person inside. And this 21 session with with us, I hope that we be able to get out of this cocoon by ourselves. Okay, we'll be able to get out of this cocoon by ourselves in order to have a transformation. We're gonna get out of this cocoon by ourselves and we'll go through a transformation to become a bigger person, a bigger body, bigger arms, bigger leg, have 3 more strands of hair, okay, a bigger navel, and our journey hopefully will help a person to remove all of these constraints, all of these limitations, so we'll be able to break out of this cocoon and transform into a new person. However, we know the image of an egg. If an egg got affected from the outside, it's become food. So if an egg get affected from the outside, it's become a food. But when if an egg is got affected from the inside out, then it's create a new life. So this process of transformation, no one can do it for us. Only, hello, chào cô Thư. So just like the image of the egg, if an egg get impact from the outside in, it's become food. But only it's got impact from the inside out, it's become a new life. And a normal person, if we say that we need to change, no one will automatically do that. Most people, they wait for something, for some certain suffering, then they start transform. So people don't often change. Okay. But when society forces us to suffer, and they will change. So if suffering does not, people still do not change, then a terrible suffering may happen in order for the person to change. And if a terrible suffering may not
lead people to change, then a greater suffering happen in order for a person to change. And if a huge, greater, enormous suffering happen, people still have not changed, then maybe a loss comes, then people will change. And we have an opportunity here for us to change, to transform, because we love ourselves. We don't wait until there's a suffering in life. We don't wait until there's a loss in life that make a change. But because we love ourselves, we have enough self-love, and we transform, we change. Okay? Because we love ourselves, we transform. Because we love our family, because we love our parents, our partner, and because we love the people who connect us to this class in order for us to transform. So don't wait for suffering, for loss. And that transformation happens is when we remove these limitation, the constraints. Okay? And from now on, we know that we going to transform because we love ourselves. Okay? Just like a rocket ship. Okay? If you think about the rocket ship, it's about to flow off, right? But there's a sixth change that change the rocket to the ground. Okay. Then it cannot shoot up. But if we break all the six chains at the same time, then naturally the rocket will shoot straight up with a very fast speed. And it's similar to our human being. Okay, we have a limitless transformation growing, but we have limitless growth. But because we have this limitation that tied us up, so within the 21 session, each of us will realize that we can grow unlimitedly, and we know that we can grow, and nothing can stop it. So imagine if a person who doesn't have self-trivialization, whatever they want to do, they go ahead and do it. They do not have fear of failure. They do not fear of criticism, judgment. They don't feel lack of knowledge. They don't feel lack of resources, and they are not lack of future vision, because they know that whatever they want to do, they can just go and learn it. And without this limitation, a person can grow unlimitedly. Hello. If a person doesn't have any of these limitations, then that person will grow very fast. And our teacher knows this. He's got pointed out by a wise one. So he often told us that we will be much better than him 1,000 times. So some of us who joined this session before, we heard the teacher said that we will be much better than him 10,000 times. 1,000 times, better than him 1,000 times. Because once we remove all these limitations, when we break out of this cocoon and go outside, then
the journey that we will become anyone from no one when we become anyone. And some people could agree with me on this, but others not yet agreed. But this is a journey to help us to realize, to elevate our inner awareness, and in order to change. And we are all the same. Doesn't matter which knowledge, how much knowledge we have. We all have unlimited growth, unlimited development. So from no one, we are no one, and we can become anyone. And we have the potential to grow unlimitedly. Okay. Is it okay to hear? I have been telling you about the journey, the road map, that for you to understand that our human life is like a boat on the water flow. If we go, if we align with the flow, which means we follow the law and principles, and the 21 session to help us to transform. And most of us currently limit ourselves by this constraint, and this journey will help us to remove all of these limitations in order to transform and to start with one of the laws and principles to help us to live just like a boat follow a light with the flow, just like a boat that going downstream. Then I would like to introduce to you the first principle, and that's the principle of light. Okay, and principle of light. We're going to draw the first. We're going to draw a diagram. Okay. If it's convenient for you, just draw with me. So there's some people that some people that are blind and they are unable to see. So sometimes when we draw the diagram, I'm going to say it out loud and explain it to everyone, so those people, they can also imagine it. So this rectangle represents a dark room. Okay, the dark room. The natures of everything, they have two sides. Okay, the natures of things have two sides. If they have good, then they have also bad side. If there's a light, there be dark. If there's a loved, there be hated. If wherever light appear, then the darkness disappear. Okay. So that is the duality principle. That means everything has both sides, okay, both opposite sides. So if we are in this dark room and we want to make this room brighten up, then there's two ways. The first way is to remove the darkness. Okay. Remove darkness. Cách thứ hai là đưa ánh sáng vào. Cách thứ hai là đưa ánh sáng vào. The second way is to bring in light. Đưa ánh sáng. Bring in Cách thứ hai là đưa ánh sáng vào. This is the second way, and this is called the principle of light.
có một căn phòng tối, mà nếu chúng ta muốn làm cho căn phòng này sáng lên, so let's get back. If there's a dark room and if we want to brighten up this room, then we have two ways to do it. So imagine that if we remove the darkness, then when the darkness all removed, then we will see light. That is in theory. In theory. Okay. If there's no darkness, then there will be light, right? So that is in theory. Okay, that's in theory. But in reality, we cannot remove darkness. Okay, in reality, darkness cannot be removed, and even a 3-year-old child know that if it's dark, to turn the light on, and it will be bright. There's no point to remove the darkness, right? If it's dark, then just turn on the light or turn on the torch, because that is the knowledge about world view most people know about. If you don't believe me, just ask your kids who 3 to 5 years old. Ask your kids if they're in the dark room, what would they do to get it light up? And immediately the child will tell you that you need to turn on the light, right? Because the nature of reality, everything is darkness. We cannot remove the darkness. But let's look at the human life view. Whatever problem in our life, all of the problems in our life represent darkness. And we often try to resolve all the problems in our life. Is that right, everyone? The majority of people in society, whenever problems appear, they try to find experts, find someone to help them to resolve that problem. And if problems in the human life is darkness, and we try to resolve problems, that means we trying to remove darkness in this dark room. So the more we try to resolve problems, the more problems will come into our life, and we never be able to get out of all of our problems in life. Hence, so how can we bring light in? That is a question. If we be able to resolve it, then our life will be much better, right? If we're looking at the world view, okay, darkness is always exist. Okay, we have to turn the light on. And if we look at the human life view, okay, problems always appears. Okay. So how can we light up our human light view? Okay, how can we remove darkness? Or how can we bring in light into our human life? Okay. We're going to draw another diagram. Going to draw another diagram. On the top here is a diagram of a house. Okay. If it's convenient, please draw it with me. Okay. We're going to draw a house. At the bottom, we write inner being. On the left side, we write health. On the right side, we write relationships.
trên mái nhà các anh chị ghi một bên là tài. And the top here we write finances. Đó. Các cao nhân chỉ điểm cho chúng ta rằng So, tất cả những vấn the đề wise trong one cuộc đời của con người pointed out to us that all of our human problems in life falling into these four areas. Okay. This area includes inner being, the problems in our health, problems in our relationships, problems in our finances. And if you observe your life, then can you tell me, is there any problems in your life that be outside of these four areas? Okay. All of our human areas either relate to inner being, relate to health, relationships, or finances. That's all. So all of the problems in our life, if we compare them to a dark room, if we compare the problems in our life to a dark room, then how can we light up all the, bring in light to make this house brighten up? Có cái ngoài bốn cái này đó là vô thường với cái chết. Nếu mà nói cái chết thì đó là cái nghiêm trọng. There's a participant says is that the death is outside of these areas. So that is related to health areas. So it's it's not out of this area. It's only the stopping point. So that is a stopping point of our health. Okay. So if we check, so if we say which one should we bring in life first, which one should we resolve first, then we can see that all of these areas they are related to each other. Okay. Because we know that inner beings affect finance, and finance also affects inner being. If a person who have good finances, then their life be simpler. So if a person who got heartbroken sitting in the corner of a brick house compared to a person who has finances and they fly to Hawaii to release their heartbroken problems. So we know that health is affected directly to relationship, and relationship directly affects our health. So whoever got married here, they know that health is affect relationships significantly. So if a husband wants to then they cannot do it, and if the person doesn't have health, then they cannot play with their kids. And each of the aspects is affect each other. So inner beings affect relationship. Okay. Khỏe khoắn thì đơn giản để vui hơn là bệnh nhiều, bực bội khó chịu lắm cả nhà. And relationships also affect health. Inner being affect health, and health also affect inner being. Finances affect health, and health affect finances. Okay. Finances also affect relationship, and relationship affect finances. Okay. So the old saying that if with generous, with abundance will bring in propriety. So if we are 40 years old, for example, and we live far away from our parents, and we miss our parents very much, but because of lacking of finances, we're unable to go back and visit our parents often. Okay, if we are 40 now,
the majority of our parents, they will be about 60 years old. So roughly, our parents will be 60 years old if we are 40. And if we don't have enough finances, okay, we will go to visit our parents about once every 2 years. Then roughly, if we live until if they live until they're 100 years old, then we don't have that many times visiting our parents anymore. Okay. So if we have a lot of finances, then it doesn't matter. Whenever we want, we can go visit our parents. It doesn't stop us. So these aspects, they affect and influence each other very tight. But previously, no one has pointed out to us. We don't have a wise one has shown us all of this, and we know that with finances we can do everything. Looking at this house, finances is the roof of the house. If we focus on building the roof only, then maybe by the chance we have enough finances, we lost health, we lost relationships, and our inner being is suffer. Then during this journey, we are going to light up 4 areas of our life in order to have the inner peace in our inner being. And with a good health, it helps to build relationships. With inner peace in our inner being and good health and quality relationships, then we can do anything in this life. But if we observe society, then we see that people in society go against all of this, because most people will want to grow up quickly in order to start earning money, and people start chasing money to the rest of our life. When we don't have money, then obviously money will be everything, and people often tell each other, whatever you can buy with money, you can buy with lots of money. That's what society said. We can observe society to see, and we see that people who have lots of money, they start asking questions. What's all the money for? Okay. But what we need to do is follow the laws and principles in life. So we limit ourselves talking about all the perspective in society. Okay, because if we ask the questions, what do we do with all the money, then people will tell us that we need to have a lot of money. Then we start discussing the questions, right? Then we're not going to talk about what is the norm in society, but we will focus on having inner peace in our inner being, good health, quality relationships, and sufficient finances, because these 4 areas interrelated to each other greatly. Okay. Let's say, for example, now if you only focusing on learning about inner being, focusing on living inner peace, then you think that your relationship in life will be good or not, because you only focusing on learning and you don't focus on develop the relationships around you. Okay, you don't focus on practicing doing exercise to improve your health. Okay, so the fact that we don't have to spend money to go to see the doctor, then that will also save a lot already. So what we need to do is to light up these inferiors inside this house. Okay, and at the same time we will do all of these 4 areas. Okay, not just 1, not just 2, but we do 4 areas at the same time. Then our life will be desirable. Okay. Otherwise, one day when we have a lot of money, we
it's not gonna guarantee our happiness. But once we have all of these four areas fulfilled, then definitely we have happiness. If we have the quality of relationship, good health, and inner peace in our inner being. Và chúng ta sẽ nói rõ hơn này. Chúng ta sẽ nói rõ cụ thể hơn là làm sao để thắp ánh sáng lên. So, tại vì nãy có người hỏi we will talk in details now. How can we light up this house? All of the problems in our life, we compare them to, we look at them as a darkness. Then what is light? Okay. If we say all of our problems is darkness, then what is light in our life? Let's draw another house, a bigger house. Okay. It's the same as the previous house, we just make it bigger now. So in order for us to feel all the interiors of this house. Okay. Let's draw it with me. Here we have a house. As the bottom here is still inner being. On the left side is still health. On the right side is relationships. On the top here, still finances. Các anh chị sẽ giúp đỡ mình là chúng ta vẽ một cái lục giác ở đây, ở trong cái ngôi nhà này nè. Finances. Okay. And inside this house, we draw a hexagon. Draw a hexagon. Then we go into connect all of the corner of this hexagon to each part of the house. Okay. And now we're going to fill in the interiors of the room, the house, interiors of the house. In the middle here, we write virtue. At the bottom, we write wisdom. And on the bottom right, we write character. On the bottom left, we write meditation. On the top right, we write competency. Okay, over here is physics. And top, middle. No, it's not. It should be material up here. Material, not the teacher was writing to it differently. Material. And we call this as with home. Cả nhà nhắc lên hơi biết ơn cả nhà ha. Ngay chỗ này là vật chất. Năng lực nãy mình ghi rồi, chỗ này là vật chất cả nhà ha. Biết ơn cả nhà lắm lắm. Lớp học giỏi dữ ta. Vật chất.
nó không đẹp lắm, mình xin phép mình viết lại ha. Dạ, vật chất ở trên này. The teachers going to redraw the house. I feeling I want to redraw, so I make a mistake here. Ok, cả nhà Never mind. Ai vẽ chưa xong thì chúng ta vẽ tiếp với mình ha. Dạ rồi. Đây chúng ta ghi lại, đây là nội tâm. Đây là sức khỏe. Đây là mối quan hệ. Đây là tài chính. So at the bottom we have inner being. On the left side we have health. The right side we have relationship. In the middle, inside the hexagon we have virtue. At the bottom of the house we have wisdom. On the bottom left corner we have meditation. Bottom right corner we have character. On the top left we have physics. Top right we have competency. And the top middle we have material. It's this called with home. So these are the interiority of this house. Rồi, góc trên bên phải là năng lực. The top right corner we have competency. The top left corner we have physics. And the middle we have material. Chúng ta gọi căn nhà này là with home. And we call this house, this is with home. Dạ rồi. Okay. Oh, that's better. Vậy thì thay vì chúng ta lấy bóng tối, thì instead of take remove darkness, we go into bring in light. Instead of resolve problem, we need to enrich. Okay. Instead of remove darkness, we go into light up. Okay. We bring in light. Okay. Instead of resolving problem, we let's enrich ourselves. Instead of removing darkness, let's bring in light. Instead of removing the darkness, let's bring in light. Instead of resolving all the problems, let's enrich ourselves. What do we need to enrich ourselves of? What do we need to enrich ourselves with? Mấy anh chị ghi là làm giàu toàn diện ha. Okay. There's a participant saying that we are going to do the 7 holistic wealth. So in order, instead of resolving all problems, we go into enrich ourselves with the 7 holistic wealth. Enrich ourselves with the 7 holistic wealths. Để làm giàu 7 sự giàu toàn diện. Enrich ourselves 7 holistic. Ở bên ngoài cuộc sống các anh chị có người chưa có ghi wealth. Đấy. Làm giàu 7 sự giàu toàn diện cả nhà. Và trong cuộc sống chúng ta quan sát ngoài xã hội á. And if we observe người như thế nào được đánh giá là giàu society, bên ngoài xã hội á.
if we observe society, how can they determine who is a rich, who's a rich person? Anh chị có quan sát không? If we observe society, right? Then most often, whoever have a lot of people will be said that is a rich person, right? A person with a lot of money, a lot of house, a lot of cars, a lot of material possession. Okay, a person who have material possession. So that person have. Đúng không? Những cái mà các anh chị nói có phải là của cải vật chất không? Là tiền nè, là xe nè, là biệt thự nè, là bất động sản, là đô la, là vàng bạc vân vân. Đó là những cái của cải vật chất. House, car. Nên ở bên ngoài xã hội những người mà họ có rất là nhiều của cải vật chất thì được xã hội đánh giá là possessions. Okay. Those people called those people as are rich. So they are rich in material. Okay. And in our society nowadays, they said that if a person who is rich in material is not really rich. So because if that person have bad health, then all the money they will pour into healing themselves. So that person is still not rich. So if a person who is rich in material and they also have good physique. Bắt đầu chúng ta quan sát nè, có phải thực sự giai đoạn này xã hội có những người họ rất là giàu của cải vật chất. At this moment we see that there's a people. Rồi họ đi chơi tennis, chơi we see that people do sports such as pickleball, tennis, and marathons. Society said that those people are good because they have physique, they have good health. Giàu có khỏe mạnh được xã hội ngưỡng mộ hiện nay là kiểu như là phải là tổng tài, đúng không? Có một anh CEO của một ngân hàng nào rất là trẻ, a CEO of a bank have good look, good body, who are rich, good health, and physique. So nowadays, if people have material and also have the physique, then they will say that person is rich, not someone who is look like an old man with a big fat belly. Cái đánh giá chung của xã hội nghe cả nhà. Mình xin lỗi là mình không có ý nói ai gì hết đâu nghe cả nhà. So that is what society determines. It's not personal here, but if we look at society, then a person with lots of material possessions and they have a good physique, then that's we call a rich person. But nowadays, that person also have competency, have a good competency. So if a person if a person have these three aspects, mà con người có thể nhìn thấy, cảm thấy, cân đong đo đếm được, đó là những cái yếu tố vật chất. And these three aspects people can see, can measure. We call them materials. Nếu như một người mà chỉ có vật chất, thể chất và năng lực material thôi, aspect. Không có những cái yếu tố được gọi là if a phẩm chất, person only have material, physique, competency without having the righteousness, without knowing what's right and wrong, doesn't know have awareness of people, which we often said thì cũng chưa được, nên đòi hỏi cần phải giàu phẩm chất nữa. Is not having a good virtue, then we don't say that the rich person either. So if a person who are rich already
but they have no one around them. They feel the loneliness in their life. Okay. We often hear the rich people, the top people, the business people who are on the top of their the peak of their life, but they're very lonely because they are not rich in character yet. Because when you're rich in characters, you can attract people. So we need to be rich in character. Then you have lots of people next to you. And when you have lots of people next to you, they love you, they take care of you. But then there's a problem starts occurring, starts happen. So that person have to be rich in meditation to deal with people. A person have a joyful character or loving characters or bringing hope for people. But when people coming to live close with them, people may just create problems in their life. And that person have to be rich in meditation, need to be living in inner peace, tolerance, and appreciation, gratitude to people. Because we know that a lot of people come to our life, they just want to be led, to be guided, to show to us, with us. So we need to be rich in wisdom. Okay, need to be rich in wisdom. Wisdom, rich in wisdom, then we cannot lead people to the destination, to the final goal that we want. And these are aspects. These are non-material aspects. These are non-material aspects, which means they is invisible. People cannot hold it, cannot measure it, cannot judge it. There's a participant asked a question, what's a meditation? This is a good question. Within this journey, we go into focus on enriching our wisdom, enriching our meditation. Okay, and how can we enrich our wisdom and meditation? This journey, we go into exchange information in order for us to be clear of our wisdom and meditation. What are they and how can we enrich them? So is we need the cooperation between ourselves. And if you can follow this process, this journey tightly in order to observe of these lessons, then this will be good for you. Previously, a lot of class previously, each class, our teacher will focus on each aspect. Okay, and some class, our teacher focusing on competency. Okay. Competency is material because we can measure it. Okay. There's a test that to measure people competency. Okay. So competency is classified into material aspects because it can be seen, it can be measured. So previously, in previous class, we have already gone into detail of each of these aspects. Previously, since K36, since K36, we are only going to focusing on enrich our wisdom, enrich our meditation, and then we will have short classes
short classes in order to focus on each of these aspects. For example, one the class we will learn about character, another class we will learn about the awareness of human being, another classes we will learn about the process to become. So each of those classes will help to understand the other aspects. But since K36 class, teachers advise us to only focus on enriching our wisdom and enriching our meditation. And this journey is called the journey to non-materialize ourselves. So the whole of this class that we are doing right now is for us to non-materialize ourselves. Okay. So we're going to let's write down these terms. Non-material và vật chất and material. Ở nhà ghi đi cái chúng ta cùng nhau làm rõ này. Phi vật chất và vật chất. Non-material hai cái chữ này xong á. And material. Thì cả nhà làm tiếp một cái dấu When you tên finish this, you we can đây là phi draw vật an chất arrow. Vật chất. Okay. An arrow showing that we go into non-materialized material, and this arrow to say that we go into materialized non-material. Okay, we go into make it clear as much as possible. Okay. Non-materialized material and materialized non-material. Bây giờ chúng ta lấy một cái ví dụ So nha. let's take an example. Các anh chị có khi nào các anh chị lưu giữ Have một you cái vật kỷ niệm gì đó save? Have you ever keep rất là lâu rồi, memory giờ vẫn còn giữ không? of physical? Các anh chị chia sẻ cho mình biết là các anh Have chị you có ever lưu giữ keep một cái vật kỷ niệm nào keep đó rất là lâu, memento lâu rồi. for many Bây giờ vẫn years? còn cất giữ không? Dạ. Up for so many years, up until now. Đánh lên trên đó là có. Okay. Yes. Có người còn nói là có nhiều nữa. Memento. Trời, có anh còn nghĩ là có thư của bạn gái cũ nữa. Rồi có vợ chưa? There's a participant even keep the letter from his old girlfriend. So all of this that we have kept for a long time, okay, and it's hold immense value to us. But if we take it to sell or give it to another person, it doesn't have any value, material value at all. Okay, even if we give it to another person, okay, the material value is not high, but the emotional value is a lot. So for the person who keep hold on to it. Let's say it's the old girlfriend letter. I'm not sure of the valuation there, but if it's an antique, then it cannot be measured as material. Is non-valuable. This is very value to us. I have a bicycle that back in the day I had a blue bicycle, and I often tell the story when I was in ninth grade, and people want to buy motorcycle back then, but I only want a bike, and my dad bought me a blue bike
I kept hold on to it until that's where 1916, and I keep it until now, until 2016. And my dad told me to sell it, but I told him to keep it. It's my memento. Okay. So later on, when my parents rebuilt the house, then they have sold that bike. But that bike to me is a memory. Okay. It's a good memory. It doesn't have any value. Trời, có người còn giờ này còn treo xe đạp luôn kìa. Dù sao thì mình cũng giải tán nó chắc cũng 8 năm gì rồi. I got rid of it about 8 to 9 years ago. Người ta gọi là phi vật chất hóa. But that situation is means that I have non-materialized the material aspect, which means we bring all of the non-material aspects and make it valuable, okay, by bringing materials, by materializing. If we look at society, there's a lot of brands. They make shoes, they make handbags, they make sunglasses, okay? Handbags to wear, sunglasses to wear, okay, and shoes to wear, all of those things just to wear on. But those big brands, they have bring in a story to those items and make them valuable. And sometimes you have to pay a significant amount of money to them. And they even have a limited editions all over the world. That means this world only have a few items like that. It's because people have added non-physical aspects, non-material aspect to it, and it's become an item that shows people's fame, people identity, and it's become handbags that have that cost a lot of money. So even with the type 1 fake item in type 1 is still very expensive. It's because people have non-materialized or the material aspect. That's why it has that value. Otherwise, bags should have the same price. There's a participant here think that all the bags should have the same price. It shouldn't be too expensive, because if you think that you only use the bag, you don't actually own the brand. So if you own the brand, it's even more expensive. So with physical items, okay, people bring in a story in order to increase the value of the item. So get back to human being. Get back to human being. With an items, with the material stuff, okay, we'll see the value of it. With a human being, looking at human life view, human life perspective. Each family, okay, raise a child, and we provide them with good health, education and skills, society, and hope that one day they grow up, they will become someone. They will become someone that create a lot of value to society. But when our children enter the society, okay, people only look at their competencies, okay, and their qualification to determine how much salaries they will pay them. So a person has been nurtured by love, been educated by a lot of money and efforts of a lot of people. Okay. So from the whole family life expects that person go into
be success. But in reality, when they enter the workforce, their salary will be determined by their health certificate, by their competency. So even in marriage, there's a people believe that because of certain health, certain qualifications, certain career, they only deserve to marry certain people. So people have limit themselves by the material stuff that they have. So we see society often determine a person by their material, their physique, their competency, and we know that with a person who only have material aspect doesn't worth that much, because all of those materials aspects doesn't bring much value to a person, because people only value us based on material, based on our physique, based on our competency. So with material stuff, people know how to non-materialize them in order to increase the value. So in human life, how can we bring in material to our non-material aspect in order to increase the value? So the journey of this 21 session is to bring in the material aspect into us, to non-materialize our non-material aspect in order to upgrade our value. Otherwise, we be determined by our health, and that's not good enough. But we need to look at that person, how's that person wisdom, that person meditation, character, and virtue. So if we can do that, then we will be a valuable person and heading towards the 7 holistic wealth. So from now on, we need to change our awareness. We need to shift out awareness that value of a person is not about material aspect, but also include non-material aspect. And from now on, so that is a way for us to increase our personal value in other people's eyes. So this journey needs you to cooperate, to join in every session. So we together we go into non-materialize ourselves. And you know that this journey is not free, because in order to elevate your awareness, elevate your personal value, you can't, no money can be measured. So each of us need to realize, need to get enlightened and transform ourselves. So these classes are paid based on donation-based fee. Donation-based fees. So you can pay as you wish. Some people doesn't feel it have much value. They don't feel it's worth much. So they don't see that they want to pay. But other people, they will pay a lot. So these classes
mình thì mình không tính bằng tiền it để trả has cho thầy. changed my life Riêng đối với significantly. mình thì cuộc đời của mình trước đây My life cũng không phải previously có cái gì gọi là tệ đâu is cả nhà. Nhưng mà mình not không that có bad, tìm được cái phương but hướng I để sống couldn't tiếp á. find Nghĩa là the sống reason không to biết để live, làm gì. which means I don't Chết thì know không biết why đi về should đâu. I live. Còn nếu mà But làm việc if hàng I ngày die, để I lãnh don't know lương, where do I go để to. mưu sinh, để But ăn, if để every sống, day sau đó tới già rồi chết people đi tell thì me yêu that sống. I have to work Nhưng mà hard không for the cam rest of my life and Nhưng then mà làm cái gì nữa thì later on không I biết. will Nên nó die, đi vào bế I tắc. don't want to do that. But Bế if tắc. Bắt đầu people có những ask cái me suy what nghĩ do I lệch need to lạc do, đi. then Giống như I'm người stuck ta gọi là there. giới I trẻ don't know mất what to phương do. hướng á. Just Thì khi like gặp thầy thì the mình young giống như people tái sinh lại. nowadays. And when I met our Nên teachers, từ đó về I sau thì mình có I một was cái ước nguyện là reborn, muốn đồng hành and cùng then thầy. I Để thầy làm sứ willing mệnh gì to đó thì mình là một accompany phần our rất nhỏ teachers ở bên cạnh để to hỗ trợ cho thầy làm được những cái việc đó. support our Là từ teacher cái to ngày do đó whatever là mình đi theo đồng hành với thầy luôn whatever tất his cả nhà. goal is. Mình gặp And thầy from thì that day tháng 11 onward, năm 2019 I've since với tình trạng sức September khỏe là không ok 2019, nữa. okay, Còn nội with tâm thì đang bad muốn health, and đang muốn kết thúc cuộc sống ấy. Nhưng inside mà of có me, I cái want vậy nè, to end my nếu mà mình life. không sống nha, chết But the thì thing đi is về đâu? that Mình không trả lời được câu đó nên I chưa couldn't chưa dám. answer the questions Thì of đến gặp if thầy I thì thầy die, cho where do mình I cái go phương to. hướng sống, một cái ý nghĩa And mình sống when để nó I met làm cái our gì đó cho cuộc teachers, đời này. he gave me Mình the được cha reason mẹ to sinh ra live. lành lặn tay chân, He gave me mũi, the tất cả mọi missions thứ thì in ok, đầu life, óc cũng rất là and ok. I Tuy understand nhiên cái mình that. không có ơn vì điều đó So cả. I've Nên là mình appreciate xin đồng hành với thầy. and be Ở bên cạnh grateful thì that đó my thầy parents kêu cái brought gì me thì into làm this cái life, đấy để and góp phần cùng với thầy so hoàn thành những grateful cái for sứ our mệnh teachers. mà So thầy muốn I làm thôi. accompany him from Thì then một lộ on. trình như vậy đấy gần như là thay đổi cuộc So đời luôn. that is a Tái sinh process lại of một con người khác changing đấy. my life. Okay, I was Nên cũng biết reborn trả bao to nhiêu a tiền. new person. So I don't know Nên thầy how nói much thôi, to pay him. phí tùy tập. And Các anh chị muốn the gửi bao teacher nhiêu said, tùy. you can just pay as you wish. Làm rõ chỗ Okay. này để em thôi. Nhiều người không có nhận ra được rằng một cái lớp học rất có giá trị đó. Tại vì các anh chị biết không, có nhiều người So người ta đi there's học hay a không dựa vào people giá tiền của lớp học ấy. who go into a Lớp class học gì có mấy just trăm ngàn because vậy rồi học the gì? cost Người of ta the không học. class. Khóa So học they nhiều think khi phải that the 5-60 more they pay, triệu thì the more thì value mới is xứng to đáng be để có mặt. given. Đó thì mình chia sẻ để chúng ta có thể So thấy được cái giá trị phi vật chất we của khóa học need đấy. to see Còn vật the chất thì các anh chị muốn non-material đóng góp bao nhiêu là đóng góp. Cái đó là cái sự đơn non-material giản nhất nói aspects of để có cái of cơ this sở cho class, các khóa sau có and tiếp tục tiếp diễn. it will be, and you can pay as you wish Thì for từ us to K36 have trở the đi á, base là in order to chúng ta học cái continue lộ trình running phi these vật chất classes. hóa bản thân. Okay. Và And một lần học tập one time's learning cả nhà ghi of cái câu đó lifetime vô chỗ nào mà dễ thấy nhất. transform. Okay. Một lần học tập One time trọn learning, đời chuyển lifetime transform, Một lần học transform tập lifetime. trọn đời Okay. chuyển hóa. Learning one Một lần time, học tập transforming a lifetime for a lifetime. Learning one time, transforming for a lifetime. Learning one time, một lần học tập trọn đời chuyển hóa. transforming Bởi vì sao cả nhà? a lifetime. Why is that? Why did I say Chúng that? ta học tập xong, Because chúng ta biết được after những cái ngọn we đèn nào cần thắp lên. finish Mà khi đã có ánh learning, sáng vào thì we sao cả know nhà? which Khi đã có ánh light sáng should vào we thì bóng tối light cho up dù into có hàng the ngàn house năm of đi our nữa, life. And once we have bóng light tối cho up, dù hàng ngàn we năm, have light nhưng in mà the khi ánh room. sáng xuất hiện It doesn't thì matter bóng tối how nó sẽ tan long biến. the darkness was there. As soon as the Tại sao light mình nói một lần học bring tập in, then trọn đời the chuyển darkness hóa? will Là disappear. tại vì chúng ta học tập để chúng ta đưa So ánh why sáng did vào we mà. say that Mà learning khi- one time, Khi có ánh sáng transforming ấy, for thì bóng tối my cho dù whole có hàng life? ngàn năm đi That nữa, means that ánh sáng xuất hiện thì even bóng tối sẽ the sao cả nhà? darkness was Bóng there tối for 1,000 sẽ tan years. biến. Once Dù cho con người có đau khổ cỡ light nào đi nữa, appear, dù cho okay, con người có when oán light hận cỡ appear, nào đi nữa, then dù people cho con will người có sân hận cỡ nào đi nữa, transform. và Doesn't dù cho con matter người có quán trách như if thế nào đi people, nữa, how much people mà khi resent, con how người đã much vào tâm thái, people vào trí tuệ, anger, how much thì nó xóa people tan hết tất cả những điều đó cả nhà. Nó xóa tan hết blaming tất cả những điều đó. blaming each Nên other. mới nói nè, Then lộ trình này with chúng ta sẽ wisdom, with chúng ta sẽ làm meditation, rõ nè, chúng ta is sẽ làm will giàu trí enrich tuệ và làm people's giàu tâm life. thái nè. So this Tại vì- process we go in
these classes, we go into enrich our wisdom and enrich our meditation. Because it doesn't matter if a person who resents, who is stubborn, resentment, stubborn, blaming. With this, by enriching their wisdom and meditation, their life will change, their life will transform. Therefore, if we're saying that we bring in light in, then there's a participant asking which meditation bring into which problems. Then there's if a person asking, okay, now I'm so suffering, how can I resolve this? Then we do not help to resolve problem because we don't want to remove the darkness. But what we want to do is to help that person to understand that if they have inner beings, they will remove suffering. Okay? If they have inner peace, they remove suffering. If they have tolerance, they will removes all the anger. And if we appreciate and gratitude, then we will remove resentment. So how can we have appreciation, gratitude? Then we go into discuss that in detail in the next few sessions. And that's inner peace, tolerance, appreciation, and gratitude. That is meditation. Okay. The next few sessions we will learn about meditation, how many types of meditation, what kind of meditation, what are they, and how can we improve that. How can we enrich our meditation. If we bring light in, they have formula for people. We have formulas for people to be peaceful. If we are joyful, doesn't matter how much suffering we have, we will live in inner peace. Okay? So, if there is a formula to help people to receive tolerance, then they will stop being angry with each other. So we do not solve each problems, but we go into give people the solution, and they can just resolve it themselves. So that's why we call this is the fundamental education. The philosophy of fundamental education. So if a person have already light of the wisdom and meditation, then immediately that person's life will transform. Let me repeat. If a person can light off the light of wisdom and the light of meditation, then immediately that person's life will transform. So hopefully this classes 21 session we're going to continue with each other in order to studying one time. And lifetime transforming. Lifetime transforming. Dạ được chứ, mình xem được. Nhưng mà tốt nhất là mình đừng có bận gì trong 21 buổi này. Bởi vì đã là con người thì xứng đáng dành thời gian để tìm hiểu về as a human being, it's worth for us to find out what inside of us. And it's worth for us to know what is the law and principle in this life, so we can live like a boat in this life. We have been busy for most of our lives, so this time, let's use that term to understand of ourselves and transforming ourselves. These are the fundamental knowledge. These are the so we use this
as the base for the next session in order for us to understand more. Okay. Hello, chị Hoa. So, you often get used to me joking and making fun of everyone, but today I look serious because these are the knowledge that I've helping you to non-materialize ourselves, to increase the value of us in other people's eyes. And in this journey, we're going to enrich our wisdom and enrich our meditation. Okay. And that is also the message that the organization sending to you all. We're going to focus on wisdom and meditation, and the other aspect we go into learn in different sessions, in different short sessions, and we're not going to spare anything on any of them. So we have been sharing the knowledge about non-materialized, the material. And each of us, we also need to non-materialize our material in order to increase our value in other people's eyes. And on the other hand, materialized non-material aspect, what should we do? For example, other aspects such as happiness. Okay. Happiness. Do you think happiness is material or non-material? What do you think? Happiness, love, inner peace. Okay. They are non-material aspects because we cannot measure, we cannot see them. So we perceive that, we feel that they are non-material aspects. And the wisdom, meditation, virtue characters as non-material aspects. So how can we materialize them? How can we materialize them? So if you observe, you will see that the Eastern doctor, they don't use tools, okay, but they use their hand to check if the patient is sick or not. And just by looking at the tongue, the eyes, the skin of the person, they can guess. They can guess. Okay, they can guess the sickness of the person. So that is for those the doctor who can who are good, have experienced so many years, and they predict. Okay, their guess of the treatment is nearly 100% right. And the solution that they give to the patient are almost right all the time. Okay. But with us, even if we're holding a person's hand, we don't even know what sickness that person has, what illness. So what is visible in our eyes may be invisible in other people's eyes. What can be invisible in our eyes could be visible in the person who has expertise in this area. Well, expert. Okay. So what? So even people can transfer, can training doctor, Eastern medicine doctors to turn a person who don't know anything into a person who can guess a patient's illness by looking at their skin, their face, their tongue, their eyes, and judging their veins. Okay? So, just like us, through the process of learning and accompany each other in order to become the inner being, coaching and training.
expert, khi mà nó đã rất là rõ rồi và các anh chị we clarified all of those aspects in this journeys in this class. So anything that non-material can become materialized by ourselves, and in different situations we can react differently. So the process of doing that called the process to non-materialize or the material aspect. For example, in the next few sessions, we're going to learn about wisdom. We know that how many levels of wisdom are there, where's the information of wisdom, the energy of wisdom, the materials aspects of wisdom, and we can say that meditation, we have inner peace, tolerance, and appreciation, gratitude. If we learn all about those aspects, which means we have achieved a certain aspects later on in life, and we be able to apply this, then we can do that. So that is the process of non-materialized. We materialize non-material aspects. We go into materialize non-material aspect. If we leave it as there, tức là đưa cái dạng nó về vật chất để cho chúng ta có thể xác định được, chúng ta có thể cảm nhận được. So we need to materialize them in order for to feel them, to perceive them. By doing that, we know what inside of us, and then reflects outside. We can see it on other people around us. Okay, you understand up to here? Okay, we are talking about non-materialized material and materialized non-material aspect. Được hay cả nhà? Okay, that's okay, everyone. Bây giờ chúng ta sẽ nghe nhạc ha. So now we're going to listen to some music to change our để nói cái phần ứng dụng của nguyên lý ánh sáng trong cuộc sống. Our state, and then we're going to talk about the applications of the principle of light in our life. Okay. Giúp chị 1-2 bài hát ha. Vẫn có ở đó không Dưỡng ơi? Dạ có em đây. Em mở nhạc giúp chị ha. Mình nghe nhạc khoảng 5 phút và mình quay We lại. listen to music for 5 minutes and then we come back. Okay.
chàng ăn vui là gì, ngừng tham dứt hưởng buông luôn tánh tình. Xin chàng hãy khắc ghi mình giàu tâm thái cho đời tốt tươi, an vui ta sống ối à, từ đây kiến tạo cuộc đời ước mơ. Ôi à là ôi à, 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 ôi à là ôi à. Hiện thực mỗi con người là biết là tin và hiểu điều gì. Cuộc sống của con người là hãy yêu thương cuộc đời, biết ơn người ơn đời, yêu thương người yêu thương chính mình. Hiện thực mỗi con người là biết là tin và hiểu điều gì, hạnh phúc sẽ dâng đây. Ta biết bao dung con người luôn chân thật ở nơi chính mình. Ta nâng tầm ngôi tấm mình, ánh sáng lên rồi bóng tối sẽ tan dần. Cuộc sống tươi đẹp ta hát bài ca, từng ngày gắng luyện rèn để biết để tin và hiểu điều gì, giữ vững niềm tin mình, dần dã niềm vui say đời không u sầu oán hờn. Ta dâng đời an vui tiếng cười, nào cùng nắm tay tết đoàn để biết để tin và hiểu điều gì, cuộc sống sẽ tươi đẹp. Ta biết bao dung con người luôn chân thật ở nơi chính mình. Ta nâng tầm ngôi tấm mình, ánh sáng lên rồi bóng tối sẽ tan dần. Cuộc sống tươi đẹp ta hát bài ca. Hiện thực mỗi con người là biết là tin và hiểu điều gì. Cuộc sống của con người là hãy yêu thương cuộc đời, biết ơn người ơn đời, yêu thương người yêu thương chính mình. Hiện thực mỗi con người là biết là tin và hiểu điều gì, hạnh phúc sẽ dâng đây. Ta biết bao dung con người luôn chân thật ở nơi chính mình. Ta nâng tầm ngôi tấm mình, ánh sáng lên rồi bóng tối sẽ tan dần. Cuộc sống tươi đẹp ta hát bài ca, từng ngày gắng luyện rèn để biết để tin và hiểu điều gì, giữ vững niềm tin mình, dần dã niềm vui say đời không u sầu oán hờn. Ta dâng đời an vui tiếng cười, nào cùng nắm tay tết đoàn để biết để tin và hiểu điều gì, cuộc sống sẽ tươi đẹp. Ta biết bao dung con người luôn chân thật ở nơi chính mình. Ta nâng tầm ngôi tấm mình, ánh sáng lên rồi bóng tối sẽ tan dần. Cuộc sống tươi đẹp ta hát bài ca.
sân. Cuộc sống tươi đẹp ta hát bài ca, cuộc sống tươi đẹp ta hát bài ca. Dạ, biết ơn cả nhà. Chúng ta mới thưởng thức âm nhạc ha. Đó là âm nhạc chuyển hóa tâm thức. Các bài hát này là đều do học viên học xong rồi sáng tác cả nhà. Thường thường thì chúng ta sẽ thưởng thức âm nhạc vào đầu buổi hoặc là thỉnh thoảng là sẽ giữa buổi như thế này cả nhà ha. Dạ. So these all these Bây songs giờ thì chúng ta quay trở lại nội composed dung cả nhà by ha. participants who joined Chúng ta đang the nói với classes. nhau về nguyên lý ánh sáng á cả nhà. We talk Và about cái the nội dung principle of light mình vừa mới giao lưu and á, the mới vừa content giao that lưu trước we khi chúng ta giải lao á, exchange in là here chúng ta đang nói về cái việc before phi the vật chất music. hóa. We talk about Và non-material lights đây là and những cái cụm từ, cái material thuật ngữ nó lights. khá là mới. So bởi this vì, knowledge is chúng ta quite ứng dụng new trong cuộc sống á. because we Nếu mà nó applying là them những gì thuộc into về our life, then đồ vật á, they thuộc về thế giới quan á, if we talk thì about the đơn giản word đây có thể view, then it's simple còn nếu mà to liên quan tới nhân sinh quan, tức là understand. với But cuộc đời when của we're con người talking thì nó khá about là mới. human life, Cho nên it's là a mình dành it's a thời gian new để chúng ta term. nói nó khá Then là cụ thể, so I've khá là chi tiết để chúng ta có thể spent a bit đơn of giản cùng nhau time nắm to bắt. Còn cái việc ứng dụng nguyên lý ánh sáng á cả nhà, discuss thì khi mà in chúng ta học detail. tập rồi á, So when we chúng ta bên trong con người của chúng learn ta có một sự about the chuyển hóa, principle of chúng ta life, có sự trân trọng if biết we ơn á, have thì từ từ appreciation and gratitude toward this knowledge, then eventually our word, the way we say, the word we say is will go toward light. So if we observe society, for example, a kid that run too fast, the adult often says that, oh, go slowly, be careful, or you will fall. Okay. So if we see the kid running too fast, we will say that, we will tell the kid that slower, or otherwise you will fall. And if you see the kids that watch TV too close, we will tell the kid that if you're looking at it close like that, you will get short-sighted. Okay. And the parents often scare the kids that if you don't want them to study today, tomorrow you you will. Back in the day, my uncle often told me that if I don't want them study, I will go home and look after the cow. So these are the words that we use daily when we appreciate people, when we show our appreciation and gratitude. Then we Chánh ơi, em xem coi sao mất cái share màn hình của chị rồi. Chánh ơi. There's some technical Chánh ơi. problems going on. Cả nhà còn thấy cái share màn hình của mình không? Cái chữ, cái viết á, cái giấy viết của mình á. Ở bên chỗ của mình cũng không thấy này. This participant is sharing his screen. Cái nơi em set up lại Zoom giúp chị Minh nha. Cả nhà đợi Minh chút xíu nha cả nhà. Dạ rồi. Dạ. Thì Minh đang nói là bình thường thì chúng ta sẽ quan sát, chúng ta sẽ thấy là mình sẽ nói ngược với chiều hướng ánh sáng. If we observe our life, we will say that we most often, okay,
we say things that oppose to không lo the ăn học mà sau light. này mà có nước mà về nhà chăm Like bò ha. we're telling Rồi kids xem to, tivi, xem điện thoại mà gần như vậy á là cận thị we're nha. saying the opposite thing to Đó what là we những really cái want. mà thông thường hiện giờ And xã hội đang dùng và that's nó what với hướng ánh society sáng. often Nên chúng ta sẽ said nói lại cho nó opposed to thuận the theo nguyên lý ánh light. sáng đó cả nhà. So now we are going to apply nói the những điều principle mình of mong muốn light. thôi. We Ví dụ như only là say muốn con things học that hành thì nói we là want. con học hành chăm If chỉ we giờ want để sau này our có kid công việc to tốt hay là có cuộc sống tốt gì study, đó. then Xem tivi, we say xem we're xa telling cho them mắt nó sáng. Đi thì đi từ từ thôi. study để an hard in toàn. order Mình không nói to những have a cái better life later gọi on. là ngược lại á cả nhà, gây ra những cái So we điều don't mà say chúng ta không mong the muốn. opposed thing in Vậy thì, order to tương tự như vậy ha, mấy have chị the ứng dụng opposing result. Okay. nếu mà chồng của mình ngày nào cũng đi về Just muộn like á, thì thay vì trước đây thì or the woman here, if các chị sẽ nói you là sao have mà đi về a trễ quá vậy? husband who often Cái came sau home khi mà from chúng work, ta từ từ tiếp nhận okay, nguyên lý ánh sáng, we chúng ta sẽ often chuyển lại nói, telling our "Anh ơi, husband that về why sớm you ở nhà always có come cơm back không?" late. But now we Đúng learn không? Hoặc là principle anh of ơi, về light, nhà sớm going to để, change our word, chơi với con go and hay là tell cái gì đó, our nói chung mình husband muốn to cái gì thì nói đúng going điều đó. home early to play with Còn the các anh cũng kids, vậy. going home Ví dụ early như mà because các that's anh what thấy we vợ wish. nói gì đó mà các anh không hài And lòng, similar to the men các here, anh muốn gì các anh nói đúng vậy thôi. wherever you want, you Và just trước đây tell thì thông thường sẽ nói your wife what you want Thôi mệt instead quá, of làm saying, gì cằn nhằn hoài vậy? Thì cằn don't nhằn hoài thôi. don't talk too much. Bây giờ mình Okay. muốn thì sao ạ? Mình sẽ nói, vợ ơi, giờ So muốn gì vợ nói now gọn cái instead là of anh nghe saying được rồi. that, just tell your wife to Được không cả nhà? simplify Tự nhiên mình đổi her đột word ngột quá nha, and choáng không? you'll be able to listen Từ từ better. rồi mọi người sẽ nói theo Okay. hướng ánh So sáng. eventually everyone Dạ. Nếu will mà nhà nào mà shift vừa đổi their cái mà thấy cả word nhà towards mắc chữ A, the một principle chữ O, of light. thì mình từ So từ if từ you thay đổi changing nha, your mình thay đổi word từ and cái việc mình nói chuyện people với in con, your house hướng dẫn cho your con học hành your đã, loved one mình not đổi used từ to từ. it, then Xong rồi just mình mới đổi, slowly change mọi it người quen dần rồi mình mới đổi qua until one day that people nói chuyện get ánh sáng với used to chồng hoặc là với get vợ. used to speaking the Giống như word là bình thường that thì hay nạt vợ là sao bà càm ràm according hoài to vậy? principle of light. Cái bây giờ tự nhiên đột ngột mình So nói, instead of complaining or while "Vợ talking nói too chuyện much, dịu dàng với anh đi, cái chắc vợ xỉu." husband will say that Không biết ông này ông đang trúng cái gì dear rồi mà wife, let's speak gentle to nhưng me. mà từ từ Okay. ha cả nhà, chúng ta And đón nhận cái eventually nguồn năng lượng we từ go việc into chúng ta receive học the tập với ánh energies sáng. of Cái nguồn these năng lượng nó sẽ lessons and chuyên trở, our energy cái will ngôn ngữ phù change. hợp. Okay. Từ từ chúng ta sẽ The thay đổi word đi we và nói say thì chỉ nói will đúng những cái gì mà mong carry muốn thôi. Chỉ nói what những gì mình we mong muốn really thôi. want. Đó là cái cách mà chúng ta ứng dụng nguyên lý ánh sáng trong And cuộc sống. that is how we Và apply khi có bất the cứ principle một vấn of nạn nào diễn ra light trong cuộc in đời, our life. And trước whenever đây there chúng ta is sẽ tìm problems cách để xử lý in vấn nạn life, đó, giải we quyết vấn nạn most đó. often we Còn bây giờ find a thì chúng ta sẽ solution nghĩ to ngay solve đến that là problem. vấn nạn này But đến now, là when we do have a chưa problems thắp in life, we need to cái ngọn đèn realize nào. that Ví dụ, we have problems người because hay we quán have trách người not khác light up là bởi vì chưa the có được sự light, trân trọng biết ơn sự hiện diện the của con certain người. light in our life. Nên cứ hở ra là trách thôi. Nhưng nếu trân trọng biết ơn rồi không còn quán trách nữa. So if a person Còn nếu who mà một is người resenting, then cứ hay bị đau khổ á, excuse me, chuyện lớn chuyện nhỏ gì cũng đau khổ, thì because chúng ta they do biết not là have appreciation and người này gratitude cần in their lives, and if cần someone có is cái sự often an vui. suffer Khi in họ their nhận life được sự an because vui they are lack thì họ of sẽ không inner còn quán trách peace. nữa. So if they have inner peace in their life, they will not Sẽ không suffer còn quán trách nữa anymore. cả nhà. If they have appreciation, gratitude in Và their chúng ta life, sẽ tìm hiểu they thêm will not một resent. cái nguyên lý nữa. Nguyên lý ánh sáng thì mình đã cùng anymore. nhau giao lưu rất là kỹ rồi. Mình chỉ chia sẻ một số cái ứng dụng để chúng ta ứng dụng trong cuộc sống hàng ngày của mình. So that's as Lúc nào chúng ta those are few applications biết là of thắp ánh the sáng principle lên, of để không light còn bị into lấy bóng our tối ra light, cả nhà ha. in order Và một for cái us nguyên to lý thứ know hai that đó we need là to nguyên lý light này up thì chúng ta sẽ our ứng dụng light hàng ngày instead trong of cuộc đời going của mình toward luôn. darkness, Lúc nào chúng ta instead cũng có of thể ứng dụng được. resolving the Đó problems. gọi là nguyên And lý the kích hoạt não. second principle I would like to share here Nguyên lý kích is hoạt the não cả nhà. principle of the Ghi brain vào. activation. Đây. Nguyên lý kích hoạt não. Và đây là chúng ta nói nguyên lý trong nhân sinh nha. Nên chúng ta So không phải nói nguyên lý kích hoạt não theo của các nhà khoa học đâu. Cái đó là We liên are quan talking about tới the nhân sinh á, the thì part- nguyên lý kích the hoạt principle não of là brain chúng ta làm những việc như activation thế này. in Hàng ngày human chúng ta sẽ life tổng view. hợp những cái gọi là bài Okay. học. We not talk about it in a word view. Bài học ha. Okay.
So every day we go into summarize lessons. Và những cái chúng ta ngộ ra. Okay, and lessons insight. Tâm đắc ngộ ra. Lesson Bài học insight là những điều mới and là những điều từ hồi trước tới giờ chúng ta chưa có tiếp xúc. enlightenment. Lesson is what new we have just learned. We have not know about them before. Chúng ta ứng dụng ra. Tức là học xong chúng ta thấy rất là hay và chúng ta thể ứng dụng được luôn. Thì đó là tâm đắc. So what new and insight is what we can apply into our life. Tìm được cái lời giải. Có lời giải. Thì đó là New. cái ngộ ra. Okay. Insight is what we. Chúng ta sẽ tổng hợp bài học. So every day we go into summarize this lesson, insight, các anh chị học viên mà đã từng học những khóa thấu hiểu nội tâm á, các anh chị chia sẻ là những anh chị dụng tâm để tổng hợp á cả nhà, thì một khóa thấu hiểu nội tâm anh chị đã tổng hợp hàng ngàn bài học tâm đắc ngộ ra đó. Và khi mà chúng ta nghe nói một người nào đó học rồi xong có chuyển hóa đó, when we heard someone that they learned and then they transform because they have questions. They have questions before they learning. That's why they can transform. Okay. Thì tại vì mình có bài học và mình có tâm đắc. So sometimes we have lessons, we have insight, but since we don't have any questions, we do not get enlightened. And if we do not have enlightened, we're not changing yet. Okay. Và chúng ta thấy nè, chúng ta sẽ quan sát một lần nữa, chúng ta sẽ quan sát trong xã hội nè, có phải có những người trong cuộc sống á, có nghịch cảnh, cái họ bắt đầu rút ra bài học để từ đó trưởng thành hơn, đúng không cả nhà? So there's some có những people. người ta cho rằng nghịch cảnh tới là để tìm ra bài học, và từ những They bài think học đó that thì trưởng thành hơn thôi. all the adversity in life came for us, for them to learn a lesson, and we said that failures is the mothers of all. Học tập ha. Chúng ta tổng hợp những bài học tâm đắc ngộ ra này, gom chung nha. Failure will lead to hết success. bài học tâm đắc So ngộ ra that's what Chúng people ta gọi là often bài say. học đi ha. Gom And chung if hết we cái bài học combine tâm đắc ngộ everything ra in tổng here, hợp hàng ngày, gọi là bài is học. our lessons. Thì nếu như hàng ngày chúng ta đã If every tổng hợp day những cái bài học này we have summarized all the thì có lessons, phải không cần nghịch cảnh không cả nhà? then we don't really need Cuộc đời này, adversity sự in thật our á, life. là chúng ta cần bài học để trưởng thành, chứ không phải cần nghịch cảnh. Nhưng mà đâu đó có nghịch cảnh thì mới rút ra bài học, thì khi có bài học mới thấy được trưởng thành. Vậy thì chúng ta sẽ đi khác một chút, đó là chúng ta sẽ We're going to go a different way to society. We're going to có summarize bài học là all chúng the ta đã lessons trưởng thành first, rồi. because when Nên we càng have nhiều bài lessons, we will make sure we will grow. And the more lessons we have, the less adversity we're going to encounter in our life. Nên khi nó diễn Okay. ra thì sao ạ? So, because we have already learned the lesson, rồi, when the problems occurs in life, we don't need to learn the lesson again. Okay. Tâm đắc nghĩa là cái What is inside? Hear about something, we can apply it directly into our life. Then we say that as insight. For example, I like the principle of light very much, and I have light about the principle of light. So whatever I do in life, okay, I'll be able to apply principle of light into every aspect of my life. And lesson is what we never heard, never knew before, and it's totally new for us. Ví dụ như hôm nay nguyên buổi mà mình giao lưu này. For example, this class today, if you have already know everything in this class, which means you haven't learned any, you don't have a lesson yet. But if anything that today is new to you, that's a lesson. And if whatever happened today, you find you can get an insight, then you can apply into your life. That's an insight. And if you have
questions. If you have Bây giờ mới questions giải that going on Thì for khi so có lời long, giải and thì today cái lời you giải have đó the được answers. gọi là ngộ ra. You Và have hàng the ngày answers, không phải chỉ trong and lớp nội you tâm đâu cả nhà, không phải chỉ trong lớp nội tâm, mà hàng ngày trong cuộc sống. Nếu chúng and ta in our daily tổng life, hợp những cái bài if học we tâm be đắc ngộ able ra to này thường xuyên, summarize the lesson, thì insight, chúng ta enlightenment gọi chung of á, những most cái gì tốt often, đẹp chúng ta tập hợp then lại nè. we say Bài that học all tâm the đắc ngộ good ra là things tách biệt ha. that Dạ, we là tách biệt đó. Nhưng mà nếu mà mình không collecting có them, tách biệt then được thì mình thích cái gì mình nói if cái we đó. cannot separate lesson, Mình sống insight, ra trong nguyên lý này enlightenment, thì mình then phân tích we rõ luôn just nè. Có những bài học đó là tâm đắc luôn. Và có so những there's a ngộ ra lesson là tâm đắc. is insight, there's a Có nghĩa là điều này enlightenment mới tin luôn nhưng tôi sẽ also ứng dụng. insight. Và điều này lâu That lắm means rồi that tới nay oh, mới this ngộ, is a new thì tôi thing cũng sẽ that ứng dụng. I can apply it, Nên có thể and bài this học cũng là now tâm I đắc, have the ngộ ra answers, cũng so là I tâm đắc. will Còn apply nếu như it chúng ta into my không thích life. phân ra từng Okay, cái, thì so tất cả if những gì we tốt đẹp want mà to chúng ta separate muốn ghi them, chép we can lại do that. để If làm kinh we nghiệm don't sống want to separate them, gom hết lại mình gọi we là bài can học. combine all of them into lessons. That's fine. Em có Either một way. nghi vấn là nếu một This người is a trưởng thành toàn participant, bộ qua bài học if và thiếu trải nghiệm thì có gọi person là trưởng thành toàn growth diện không cô ạ? Cái through hôm mà chúng lesson ta học về without trưởng thành thì sẽ experience, trả lời cho anh anh chị can Thanh that Nguyễn á, person call biết the được person growth with là chúng ta cần cái gì experience. trong cuộc đời để gọi là So, trưởng thành, chứ không phải là chúng ta cần phải when we go into the chúng ta cần phải lessons va vấp, chúng ta of cần phải đau maturity khổ thì mới trưởng thành growing, được đâu. okay, Tại vì we will người understand thông minh clearly what thì rút ra how bài a học từ sai person lầm của người grow, khác. because a Người smart thông minh person người learn thông minh from thì rút ra a bài học smart từ sai lầm của person bản thân. Người thông learning minh from the rút ra bài học failure từ sai lầm của of người khác. themselves. Người thông minh nhất Smarter person là rút ra will bài learn học from từ the thành công của success người of khác. others, and the most the smartest đồng ý person không? will learn from Một người thông minh the là khi họ có sai lầm họ success tự rút of ra bài other học. people. Đó là thông minh rồi đó. So a smart person, they Người thông minh hơn can nhìn thấy người khác draw sai the lầm là lesson mình rút bài học đi để mình đừng có bị sai. from their failure. Giống They vậy. learn a lesson Và from người their thông minh failure. nhất Okay. là nhìn cái thành The công của người khác để học tập để có được smartest thành công của mình, person, khỏi phải they trải look qua. at other people's Cái sai lầm success va vấp. and they Mà learn giống it như mình nói đó, đâu to có phải đợi tới đau become khổ success. thì mới thay đổi. Okay. Nếu mà So mình học tập just ôn like tập we bài don't học tâm really đắc ngộ ra need hàng ngày, to tổng hợp be bài học tâm đắc ngộ ra suffer hàng in ngày, order to thì start changing. khi cái vấn nạn tương tự đến á, So mình when đã the ôn tập được, mình biết similar cái cách làm sao để problems vượt qua occurs rồi. in our Và life, mình we sẽ already hạn know chế đi how to những overcome cái it. nghịch cảnh trong It cuộc đời. will reduce all the adversity in our life. Chị Thâm định ghi cái gì hả? Cái câu mà người thông minh thì rút ra bài học từ sai lầm của bản thân. So the smart person learn a lessons from their own failure. Rút ra bài học từ thành công The của người khác. smarter person Và learn chúng ta, from other cuộc people's đời này chúng ta không cần failure, là con thuyền đi and the ngược dòng đâu smartest các anh person chị. to learn Không from cần phải other có nghịch cảnh people's vượt qua một success. cái sướng. Trời ơi, tôi So giỏi, our tôi vượt life, qua we được. don't need to go Có nghịch against cảnh the đi vượt qua flow. một cái We just sướng. need Trời to ơi, giỏi quá, tôi stand phải mình. above the Dạ, không cần đâu. problems whenever the Mà mình cần adversity. cái cuộc sống We stand nó above tốt it. đẹp như We ý don't của really mình. need that. Mình làm What sao we để need đơn is giản không phải trải qua đau khổ mất mát vấp váp. our life đạt doesn't được have cuộc to sống go đó. through Thì all nó mới là the con thuyền đi suffering, xuôi dòng all nước. the Mình loss hiểu ý câu hỏi in của order chị for Thanh us Nguyễn hồi nãy. to get to Bởi our vì bản thân mình trước đây desirable cũng vậy đó. outcome. Cảm thấy một người sinh ra I was không in the có cái similar gì hết. situation. lớn lên đi học, học xong cái đi